Xin chào các bạn đang theo dõi kênh Hakoza. Hôm nay chúng ta sẽ đến với ngày thi đấu cuối cùng của giải đấu World Cup cờ vua năm 2023 đang được tổ chức tại thủ đô Baku của Azerbaijan. Ngày thi đấu cuối cùng và hai trận đấu, trận chung kết cùng với trận tranh hạng 3 ở bảng mở rộng. Ở phía bên trái sẽ là trận chung kết giữa kỳ thủ Ấn Độ Praggnanandhaa đối đầu với kỳ thủ số 1 thế giới Magnus Carlsen. Bên phải ván đấu giữa kỳ thủ chủ nhà Abasov và kỳ thủ người Mỹ Fabiano Caruana. Ok, mình sẽ lùi lại ván đấu của Pragg và Carlsen chút. Đối tượng cả hai đều đã nhập thành. Mã tấn công hậu G6, máy tính đánh giá sai lầm. Nước đi chính xác lúc này là mã F3, mã H về F3. Pragg đi mã F5, tường ăn, tốt ăn và vua G7. Nước đi mới nhất đến từ Magnus Carlsen, vua G7, nước thứ 16 của ván đấu. Đây là ván đầu tiên với thời gian 25 phút cộng 10 giây. Ở loạt Tiebreak hôm nay thì các kỳ thủ sẽ thi đấu như sau. Đầu tiên hai ván 25 phút cộng 10. Nếu kết quả hòa đánh tiếp hai ván 10 phút cộng 10. Nếu vẫn chưa phân thắng bại sẽ là hai ván 5 phút cộng 3 giây. Và cuối cùng sẽ là đánh một ván 3 phút cộng 2 giây cho tới khi có người chiến thắng. Lúc này thì ván đấu giữa chung kết Pragg và Carlsen cân bằng. Ván đấu bên phải lợi thế đang dành cho Fabiano Caruana, người cầm quân đen ở ván đầu tiên này. Nước thứ 19 F3. Nước đi mới nhất đến từ Abasov. Ở trận chung kết thì Pragg và Carlsen đều có hai ván cờ tiêu chuẩn hòa khá nhanh. Trong khi đó Abasov thắng ván đầu tiên cờ tiêu chuẩn và Fabiano Caruana thắng ván thứ hai để gỡ hòa, đưa trận tranh hạng 3 vào tiebreak. Chào Quốc đi E5, hello Magnus Carlsen, chào Nam Thần. Trận tranh hạng 3 cũng là trận tranh vé dự Canada 2023. Giải đấu sẽ chọn ra người sẽ đối đầu với vua cờ ở trận tranh ngôi năm 2025. Carlsen thì nói là với thể thức hiện tại của Canada và trận tranh ngôi vua cờ, anh sẽ không tham gia. Và các kỳ thủ còn lại ở bán kết của World Cup năm nay đều sẽ có vé Canada. Tuy nhiên thì các kỳ thủ vẫn sẽ muốn top 3 chắc chắn, chứ không phải là vị trí thứ tư để phải chờ đợi thông tin chính thức từ Magnus Carlsen. Ok, cảm ơn Quốc Nia like video. Chào tất cả các bạn đang xem. Hôm nay thì thi đấu sớm hơn so với bình thường 1 tiếng. Chào Lily. Ok, Nam Thần đang dự đoán là Caruana top 4, Abasov vị trí thứ 3,
Carlsen về nhì và Pragg vô địch. Ok, chúng ta cùng chờ xem. Ở trận chung kết phía bên trái thì đây là lần đầu tiên cả hai kỳ thủ góp mặt ở chung kết. Và Pragg cũng là kỳ thủ trẻ nhất vào tới chung kết World Cup, mới chỉ qua sinh nhật 18 không lâu. Lúc này thì thời gian các kỳ thủ không phải chênh lệch quá nhiều. Ván đấu mới đã thi đấu được 30 phút. Hôm nay thì ở giải Abu Dhabi Chess, với sự góp mặt của một số kỳ thủ Việt Nam, kết quả ván cuối như sau. Thảo Nguyên hòa, còn kỳ thủ trẻ Bành Gia Huy đã để thua kỳ thủ Ấn Độ Praggnanandhaa. Như vậy là khá đáng tiếc khi Bành Gia Huy không thể giành chuẩn IM kiện tướng quốc tế. Ở ván cuối hôm nay thì Gia Huy một kết quả hòa sẽ có được chuẩn IM. Tuy nhiên thì Gia Huy đã để thua Praggnanandhaa. Còn Thảo Nguyên hôm nay đã hòa ván cuối. Kết quả cuối cùng của giải đấu là tăng 9,5 elo. Trên bảng xếp hạng thế giới thì bảng xếp hạng tức thời, Magnus Carlsen vị trí đầu tiên, Fabiano Caruana đã lên vị trí thứ hai, vượt qua Hikaru Nakamura. Pragg cũng đã tăng tới 20 elo, đang ở mức 2727, vị trí 20 thế giới. Trong khi đó thì Abasov bất ngờ lớn nhất ở giải lần này, tăng tới 31 elo. Elo tức thời hiện tại là 2677, vị trí 60 thế giới, tăng 37 bậc. Một giải đấu quá thành công với kỳ thủ nước chủ nhà. Ở giải năm nay thì Carlsen mới chỉ một lần đánh Tiebreak, đó là gặp Vincent Keimer. Keimer cũng là kỳ thủ đã thắng Carlsen một ván cờ tiêu chuẩn ở giải lần này. Trong khi đó thì Praggnanandhaa đã vượt qua hạt giống số 2 Hikaru Nakamura, sau đó đánh bại đồng hương Erigaisi, và ở bán kết thì chiến thắng trước hạt giống số 3 của giải Fabiano Caruana, đều từ các trận tiebreak cờ nhanh và cờ chớp. Chào Hoa Không Sắc, hello Văn Tài Ngô. Ở ván đấu bên trái thì sau khi vua đen G7 vua trắng H1,
Nếu E4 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 thì theo máy tính nó là không tốt dành cho bên đen. Pragg. Nếu là Pragg trước đó thì E4 sẽ là nước đề xuất thứ hai của máy tính. Ok, chúng ta đã có nước tiếp theo. Cá sên gà đổi hậu. Chào Inlit. Ok, cùng lúc này thì mình cũng đang theo dõi trận bán kết U23 Đông Nam Á. Việt Nam có một hiệp đấu đầu tiên quá vượt trội 3-0. Hiệp 2 tỷ số hiện tại là 3-1. Hôm nay sẽ là ngày cuối cùng của World Cup năm nay. Lúc này thì Fabiano Caruana đang đấu bên phải tranh hạng 3 vẫn đang duy trì lợi thế của mình. Carlsen và Pragg đã đổi hậu. Sau giải đấu này thì từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 8 này sẽ có giải đấu World Rapid Team Championship tổ chức tại Đức. Giải đấu cũng quy tụ khá nhiều tên tuổi trong làng cờ vua. Ok, chào Châu Trăng. Hello Hùng Nguyễn. Thêm một dự đoán đó là từ Magnus Carlsen. Carlsen top 1, Pragg top 2, vị trí thứ 3 Fabi và Abasov về thứ tư.
Bây giờ mã ăn thì có thể sẽ đổi mã. Pragg chọn tốt ăn lại. Ở giải World Rapid Team diễn ra từ ngày 26 tháng 8 sắp tới. Có những cái tên nổi bật như là Vuker Visianan, Richard Rapport Dubov, Vidit, Wetliso Nepo Duda, Abdul Satorov. Có cả sự góp mặt của Pragg. Ngay sau giải đấu này thì Pragg sẽ qua Đức và thi đấu tiếp. Pragg cùng đội với Khaimer, Hao Yifan và một kỳ thủ nữ khác cũng rất tên tuổi, đó là Alexandra Kotenyuk. Giải đấu đó thì không có sự góp mặt của Magnus Carlsen. Fabiano Caruana sẽ cùng đội với Levon Arodian, Guket. Giải đấu liên tục dành cho các kỳ thủ. Chào thân nhân. Hôm nay ngày cuối cùng thì các ván đấu diễn ra sớm hơn 1 tiếng. Chào Nguyễn Văn Phúc. Caruana đang đánh ván cờ phía bên phải. Trận tranh hạng 3 với Abasov. Ở World Cup năm nay thì rõ ràng là Pragg có nhiều kinh nghiệm đánh tiebreak hơn, khi kỳ thủ Ấn Độ này đã vượt qua Hikaru, Fabiano Caruana và cả Erigaisi đều ở loạt tiebreak. Nhưng Magnus Carlsen thì đang là đương kim vô địch cờ nhanh, cờ chớp thế giới. A sang D8, tấn công mã. Lợi thế của Fabiano Caruana ở ván đấu bên phải lúc này đã tới 7 chấm. Mã trắng ăn tốt, F5. Mã đen ăn mã trắng. Và tốt trắng ăn C đen. Ok, các nước đã diễn ra ở ván đấu thực tế. Bây giờ thì tốt đang tấn công hậu. Trong khi đó ở ván đấu bên phải, ở bên trái, Pragg lên C F2 bảo vệ mã. Fabiano Caruana thì đi
hậu H4. Tốt trắng G3 tiếp tục tấn công hậu. Mã ăn tốt G3 và C sang H2. Carlsen thì C D4. Pragg chồng C cột F. Carlsen không ăn tốt E4 mà đi mã G8. Chào Nguyễn Nhẫn. Fabi tượng H3 tấn công C. C ăn mã. Tượng ăn C. Lợi thế ngày càng lớn cho kỳ thủ người Mỹ. Hello Dương Đặng. Chào tất cả các bạn đang xem. Đây là ngày thi đấu cuối cùng của World Cup cờ vua năm 2023. Ván đấu bên trái, trận chung kết giữa kỳ thủ trẻ Ấn Độ Praggnanandhaa. Đối thủ là kỳ thủ số 1 thế giới Magnus Carlsen. Bên phải ván đấu tranh hạng 3. Và tranh hạng 3 thì Fabiano Caruana đã thắng ván đầu tiên trước kỳ thủ nước chủ nhà Abasov. Sau nước tượng H3. Nếu đánh tiếp C ăn, tượng ăn. Một không dành cho Caruana. Tỷ số tổng 2-1. Tính cả tỷ số của hai ván cờ tiêu chuẩn. Chào Alan Nomad. Đây là ván cờ 25 phút cộng 10 giây đầu tiên ở Tiebreak. Và các ván đấu này sẽ không có cộng thời gian sau một mốc như là ở cờ tiêu chuẩn, đó là sau nước 40 cộng thêm 30 phút. Còn ở đây thì chỉ có cộng 10 giây sau mỗi nước đi.
Hello Khánh Linh. Đúng rồi, Châu Trăng, hôm qua Caruana thắng gỡ hòa trước Abasov. Đúng rồi, Thu Trần, Abasov và Caruana Elo chênh lệch rất nhiều. Cờ tiêu chuẩn thì Caruana bây giờ top 2 thế giới. Abasov thì còn cách 2.700 tới 20 điểm. Pragg thì sau World Cup tăng 20 elo cờ tiêu chuẩn. Elo hiện tại là 2727, vị trí 20 thế giới. Ở ván đấu đầu tiên, Tiebreak chung kết. Nước đi thứ 27 CA8. Bên trắng còn 2 xe mã và tượng bên đen. 2 xe cùng với 2 mã. Pragg 4. Thời gian đang chênh lệch khoảng 1 phút. Carlsen cũng đi một quân tốt, đó là F6. Vậy là Pragg đẩy G4 để qua xe G2. Như vậy có thể tiếp tục G5. Cái mơ đúng là sau giải này cũng cộng nhiều elo, nhưng mà nhiều nhất phải là Abasov.
Chào NTT King. Like sớm vì đánh sớm. Đơn giản là như vậy. Hôm nay thi đấu sớm hơn 1 tiếng. Chào Setsuna. Quốc Hoàng Nguyễn. Đại kỵ tướng Lê Quang Liêm. Giải này thì sau giải này bị trừ 7 elo xuống mức 2733 và giảm 2 bậc xuống vị trí thứ 17 thế giới. Như vậy là đã đẩy G5, tốt đen ăn, tốt trắng và xe ăn. Có lẽ là vậy. Thu Trần. Wesley bị trừ 16 elo sau World Cup này. Nepo trừ 8 elo, nhà Nguyễn Nhẫn. Chào Hùng Đỗ. Thời gian suy nghĩ của Praggnanandhaa đã xuống dưới 1 phút. Đội C. Carlsen còn 3 phút. Mỗi bên ăn thêm 1 quân tốt.
Ván sau thì Carlsen sẽ cầm quân trắng. Chào đẳng cấp Yasuo. Hỏa Phạm Hữu. Trên YouTube của Chat24 đang có hơn 170.000 người theo dõi. Trên Twitch thì hơn 23.000. Chưa kể là bên FIDE Chat và rất nhiều kênh khác. Ngày thi đấu cuối cùng và trận chung kết tìm ra một nhà vô địch mới. Thời gian còn quá ít cho Pragg. Và lợi thế lúc này máy tính đang dành cho bên đen. Liên tục là những nước không tốt. Rất dễ hiểu khi mà thời gian của Pragg còn quá ít. Cơ hội đến dành cho Magnus ở ván đầu tiên. Còn có mười mấy giây thế này thì sai lầm. Sai lầm liên tục đến dành cho cầu thủ Ấn Độ. Pragg đã bắt tay chịu thua ở ván đầu tiên 1-0 cho Magnus. Trận chung kết loạt Tiebreak. Và ván thứ hai, Magnus cầm quân trắng. Một kết quả hòa sẽ giúp cho kỳ thủ người Na Uy
có lần đầu tiên vô địch World Cup cờ vua. Tổng tỷ số tính cả cờ tiêu chuẩn thì Carlsen 2-1 lúc này. Bây giờ thì sẽ là thời gian nghỉ. Sau đó các kỳ thủ sẽ tiếp tục ván thứ hai. Thời gian 25 phút cộng 10 giây. Ok, bây giờ chúng ta sẽ nghỉ một chút. Và sau đó đến với ván thứ hai. Elo cờ tiêu chuẩn thì Magnus Carlsen sau giải này tăng 4 elo lên 2839. Abu Dhabi chết thì hôm nay Thảo Nguyên hòa, Gia Huy thua. Rất tiếc là Gia Huy chỉ cần một kết quả hòa sẽ giành được chuẩn kiện tướng quốc tế IM. Nhưng mà hôm nay đã thua trước đại kiện tướng Pragg của Ấn Độ. Chắc là nghỉ cũng hơn 5 phút nha các bạn, cho tới ván thứ hai. Theo đồng hồ của ban tổ chức thì hơn 12 phút nữa mới đánh ván tiếp theo. Mười hai phút nữa chúng ta sẽ xem ván cờ tiêu chuẩn, ván Tiebreak thứ hai. Các bạn nào nếu thích video này thì có thể like và chia sẻ để có thêm nhiều người có thể biết tới và theo dõi các ván đấu. Và hãy đăng ký kênh Hakoza
để có thể nhận thông báo trực tiếp. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bây giờ thì nghỉ khá lâu đấy. Chúng ta sẽ gặp lại sau hơn 10 phút nữa.
Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they ride, Head full of flies, so here come the clouds, They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red, oh. Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, see me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Ok, chúng ta đến với ván đấu thứ hai. Ở Tiebreak thời gian 25 phút cộng 10 giây. Phía bên trái là trận chung kết giữa Magnus Carlsen và Praggnanandhaa. Bên phải trận tranh hạng 3 giữa Fabiano Caruana cùng với Abasov. Tỷ số hiện tại, tổng tỷ số Carlsen 2-1 Pragg, Caruana 2-1 Abasov. Ván đấu thứ hai thì Carlsen và Fabi đều cầm muôn trắng và chỉ cần một kết quả hòa thì Carlsen vô địch, Fabiano Caruana về thứ ba. Ok, cảm ơn Bí ẩn đã đăng ký kênh. Đúng rồi, Thương Nguyễn, 18:22 rồi. Ở ván đấu thứ hai thì hai kỳ thủ cầm muôn đen Praggnanandhaa và Abasov phải thắng để gỡ hòa và tiếp tục tiebreak. Kỳ thủ vô địch sẽ nhận 110.000 đô la Mỹ tiền thưởng.
Lên 1989 người đăng ký rồi, quốc nia 5. Hôm nay đánh sớm hơn 1 tiếng mà La Sangri. Kèo ban đầu bắt đầu lúc 5 giờ chiều. Chào Project. Pragg lên tường E7 và chuẩn bị nhập thành. Hai kỳ thủ đã đổi 2 tốt và 1 mã. Ok, cảm ơn Dương Bùi rất nhiều. Bên phải Caruana tường ăn mã. Ok, Khánh Linh. Chào Hoàng Ngô. Ở World Cup năm nay thì Pragg đã từng thắng Tiebreak trước khi Caruana và Fabiano Caruana. Trong khi đó thì Carlsen đã thắng Keimer ở Tiebreak. Mới chỉ có một vòng Carlsen phải đánh Tiebreak. Còn lại thì đều kết thúc trong 2 ván cờ tiêu chuẩn.
Chào bạn Setsuna. Hello Naime Gotchara Op. Chào Beluga. Ok Linh. Mình thì thích các kỳ thủ Việt Nam nha, Hoàng Ngô. Chào Khoa Lực. Transfer. Một nghìn 100 nha, Nguyễn Thắng Hoàng. Trên chat.com. Chào BBK. Đúng rồi, Trường Sơn không đánh 3 ván cuối của Abu Dhabi chết. Hôm nay thì giải đấu đó cũng đã kết thúc rồi. Như vậy là đã kênh Hakoza vừa đạt mốc 2.000 người đăng ký. Cảm ơn các bạn rất nhiều. World Cup với 24 ngày thi đấu. Cuối cùng thì cũng đã lên 2.000 người đăng ký. Cảm ơn Phương Phạm VT. Đúng rồi, Dây San. Có thể là chuẩn bị đổi hậu Carlsen và Pragg.
Carlsen đang đánh rất nhanh ở ván đấu này. Anh vẫn còn 24 phút 35 giây. Thời gian bắt đầu của mỗi cầu thủ là 25 phút. Đúng rồi, chiến thần. Hai cầu thủ cầm quân trắng lúc này ở hai ván cờ, chỉ cần kết quả hòa. Nhưng Fabiano Caruana thậm chí đang có lợi thế trước Abasov, ván đấu bên phải. Đã đổi hậu, Carlsen Pragg. Rất khó dành cho Praggnanandhaa và Abasov. Có thể đây là ngày tiebreak nhanh nhất, kết thúc sau hai ván. Văn Tú Tô hôm qua có coi Speed Jet không? Lê Tuấn Minh vòng cuối gặp Hikaru và thua và bay luôn khỏi top 8. Trong khi Hikaru thì đánh giải vòng loại cho vui. Đúng rồi, bí ẩn. Không biết nữa, Văn Tú Tô. Thả nguyên ván đánh mà anh Sơn thì lại bỏ 3 ván cuối. Không có một tiêu chuẩn nào nhất định đâu Hoàng Ngô. Hai nghìn rồi nhưng mà Hoàng Ngô cứ đăng ký đi. Cuối cùng thì Pragg bắt tay hòa Carlsen ván thứ hai.
thấy không còn hy vọng nhiều. Như vậy là kỳ thủ Ấn Độ đã chấp nhận về thứ hai giải đấu này. Kỳ thủ số 1 thế giới Magnus Carlsen có lần đầu tiên vô địch World Cup cờ vua. Như vậy là anh đã tìm được chức vô địch ở danh hiệu còn thiếu với chiến thắng trước Pragg hôm nay. Xin chúc mừng cho Magnus Carlsen. Tỷ số chung cuộc 3-1. Chính xác là 2,5 1,5 sau hai ván cờ tiêu chuẩn và Tiebreak. Đúng rồi, nếu về mặt danh hiệu thì còn một giải đấu nữa Carlsen chưa chinh phục. Đó là giải cờ 960 vô địch thế giới. Đầu năm sau sẽ có giải tiếp theo. Cờ 960 thì người vô địch đầu tiên là Wesley So, còn đương kim vô địch đó là Hikaru Nakamura. Lúc này thì ở trận tranh hạng 3 ván đấu thứ hai, 25 phút cộng 10 giây, Fabiano Caruana cầm muốn trắng vẫn đang có lợi thế lớn. Trong khi ván này anh chỉ cần một kết quả hòa, bởi vì ván đầu tiên anh đã thắng. Lễ trao giải thì ở bạn nữ là trao giải ngay sau khi cùng ngày với ván đấu cuối cùng. Bạn mở rộng hôm nay thì chắc là sau ván đấu của Fabi với Abasov. Chúng ta chờ xem có màn phỏng vấn với Carlsen hay không.
Về vé tham dự Kennedy thì Carlsen nói anh sẽ không đánh giải đó, và các kỳ thủ còn lại tức là Pragg, Fabi và Abasov sẽ có vé tham dự. Tuy nhiên thì chúng ta phải chờ thông tin chính thức. Carlsen mới chỉ là nói như vậy thôi. Chào Kiên. Đúng rồi Kakashi. Carlsen đã vô địch World Cup năm nay. Đúng rồi Châu Trăng, Magnus, Carlsen đã vô địch. Bây giờ chỉ còn trận tranh hạng 3. Lợi thế đang rất lớn dành cho Fabiano Caruana. Abasov phải thắng, cặp muôn đen phải thắng, nhưng mà hiện tại anh đã bắt tay và chịu thua 2-0 ở loạt tiebreak dành cho kỳ thủ người Mỹ Fabiano Caruana. Chung cuộc tỷ số 3-1 ở trận tranh hạng 3.
Vậy là kết quả cuối cùng của World Cup cờ vua 2023. Magnus Carlsen vô địch, Ramed Babu Praggnanandhaa về nhì. Vị trí thứ ba là dành cho Fabiano Caruana. Và top 4 kỳ thủ nước chủ nhà Nizat Abasov. Carlsen vô địch với 110.000 đô la Mỹ tiền thưởng. Suất candidate năm sau dành cho Pragg cùng với Caruana. Abasov thì cũng gần như là chắc chắn có vé. Sau đây sẽ có phỏng vấn. Chúng ta chờ phỏng vấn đến từ Z24. Chào Kevin Z17.
Chào Hùng Kim. Mình vừa tạo một giải cờ giao lưu trên chat.com để ghim ở phần bình luận. Giải cờ của câu lạc bộ Hakoza. Thời gian mỗi ván là 3 phút cộng 1. Giải đấu World Cup Champion Magnus Carlsen. Các bạn có thể vào tham gia. Trong lúc chờ đợi phỏng vấn. Bài quốc nia 5. Giải đấu giao lưu nhân dịp Magnus Carlsen vô địch và World Cup cũng đã kết thúc. Ok Hùng Kim. Mới chỉ có 7 bạn tham gia. Còn hơn 3 phút nữa giải đấu sẽ bắt đầu. Các bạn muốn tham gia thì đầu tiên vào gia nhập câu lạc bộ Hakoza trên chat.com với đường link ở phần mô tả của livestream. Sau đó thì vào giải đấu. Link mình đã ghi ở phần bình luận. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần phỏng vấn với Fabiano Caruana. Hi everyone, and we have now Fabiano Caruana in the studio. Congratulations, Fabi. Thank you. For securing the third spot. It was quite a roller coaster match for you, especially after what you did on the first classical match. Yeah, after the first day, I really didn't have much hope for this match anymore. I mean, that was a terrible game, and I wasn't really feeling my play too much. But after that, everything went pretty well. I mean, the second game was really important. That everything went kind of perfectly, the opening and everything.
And for the tiebreak, I was pretty confident. I was starting to feel good again about my chess. So yeah. So what did you do differently in your preparation? Because before the classical match, well, you didn't have a very good game there, but then you have 3 wins in a row. So did you do anything different in your routine? No, not too differently. I didn't have much motivation for the first game. Also, I was a little bit burned out. And then suddenly for a second game, I somehow found my motivation, and I was telling myself, okay, you're going to win this, even though, of course, I wasn't sure that this would happen. And for the tiebreak, yeah, I was just feeling quite good about... I felt like, okay, I have a second chance, and he's definitely not going to be feeling good that we're going into a tiebreak where it's again, he has to work basically like from scratch to win the match again. So I was just happy to be alive, and I think my play in the Rapid showed it that I was playing pretty well. Yeah. In the Rapid games, you played such a convincing matches, and yeah, I think I would say like won it quite easily, especially in the second game when I think Nijat tried to force the matters and it didn't really work well with him. Yeah, I think it wasn't the right strategy. It's hard to say what the right strategy is to win with the black pieces on demand. Yeah, exactly, because we also have Praggnanandhaa against Magnus, and it was quite like a very peaceful game and very easy for Magnus to equalize everything. Yeah, I think it's a really, first of all, you need some luck, that the opening just has to go well, that you don't get completely shut down. So you need some luck and also the right strategy going in, but it's hard to say what that is because it really depends on your opponent. Of course, if your opponent plays well, then you won't get chances to win, right, with the black pieces. Right. And especially in in a blitz game, I guess, you have decent chances. But in a 25-minute game, I don't think the chances are very high. I think it's, like I've had to face this task a few times recently, even against Magnus online. I had to win with the black pieces, and I didn't get any chances. I just got a slightly worse position. I played like some kind of Pyrrhic modern. I got a slightly worse position, and then wasn't able to win. So, and also against Wesley, I had this recently. It's a very, very tough situation. So I can't really fault either Pragg or Nijat for not being able to get winning chances because it's not like I would do any better. Yeah. It's a very hard strategy. So after this World Cup, what's next for you? Well, I'm leaving tomorrow. I'm playing the next day. I'm in Dusseldorf for the World Rapid Team Championship. Hopefully, I'll still be able to play. Although it's going to be a fun event. It's going to be relaxed. I'm playing on a team with some friends as well. I can't pronounce the name of our team. That's the funny thing is I just can't pronounce it. It's a very long German name, but we have a really good team. We have Levon, we have Gukesh. Yep. Obviously, Gukesh was on fire here. Yeah. So hopefully, I'll also be able to play my part. Yeah, sure. And good luck for your upcoming tournaments. And yeah, we hope to see you again soon. All right, thank you. Thanks. Ok, vừa rồi là phần phỏng vấn của Irene Sukanda với Fabiano Caruana. Sau giải này thì ngày mốt kỳ thủ người Mỹ Fabiano Caruana cùng với Praggnanandhaa ngay lập tức bước vào một giải đấu mới, World Team Rapid Championship diễn ra tại Đức. Và giải đấu đó thì cũng quy tụ rất nhiều kỳ thủ tên tuổi: Nepo Vicianan, Rapport, Wesley, vân vân. Các bạn có thể đăng ký kênh Hakoza và chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi các ván đấu đó. Đó sẽ là thể thức cờ nhanh. Cờ nhanh chính là thể thức giống với hôm nay. Ok, Setsuna. Hôm nay thì sẽ trao giải nhưng mà không biết là có hình ảnh hay không. Chắc là không trực tiếp.
Bây giờ chúng ta sẽ tới với cũng là phỏng vấn Caruana, nhưng mà là của chat 24. World champion challenger Fabiano Caruana in the studio to share his thoughts on this incredibly grueling event and a sparkling performance. Fabi, congratulations. Thank you for joining us. We know you're probably completely out of energy. What's going through your mind right now? What are your immediate thoughts on this heroic comeback victory over Nijat Abasov? Oh, yeah, thanks for having me. I am kind of out of energy, but I'm also pretty happy and relieved. It's been 1 month exactly that I've been here. And yeah, it's been a tough road. I mean, every match was tough and every match was stressful. And even the early matches I felt were kind of more stressful because I was just settling in to the tournament. But yeah, it's also a tough finish. I mean, I got a great deal of luck to even be alive in this match yesterday and to be playing a tiebreak today. So today was very smooth. And the funny thing was, so he decided to play the Trumpowski in the first game, which was a surprise because he never plays the Trumpowski. But my first round opponent, Michel Lishvili, plays the Trumpowski. And so for the first round, like literally the first thing that I looked at with my second was knight c6 on second move against the Trumpowski. And I didn't get a chance to play it until the very last day. So I thought that was kind of funny that that after like 1 month and all the like matches and all the preparation I did for all the matches, I managed to spring this little surprise, which is actually a very decent move. Yeah, wow. First of all, congratulations, Fabiano, for this sensational comeback and third place qualification for the candidates. Tell us a little bit that how did you manage to bounce back, get yourself this energy after that catastrophic loss? Everybody, the whole chess world was really worried for you. It seemed like you ran out of energy and then this incredible power performance. Yeah, I had some friends telling me to pull myself together, which was what I needed to hear, I think, because of course I was definitely in bad mental shape leading up to that game, and yeah, it was. I mean, okay, he played a good game. I don't want to take credit away, but of course my mind was all over the place, and it showed in my play. And even despite the blunder, like I wasn't playing well, despite queen b4, even if I hadn't blundered that move. So yeah, I could tell that I just wasn't in the right headspace. And then suddenly for the second game, I started to I kind of motivated myself a bit, and I started to feel a lot better. I said, okay, it's a very clear task. I have to win, and I don't have to worry about losing. I don't have to hold back or anything. I just need to kind of go for it. And it's going to be potentially my last game of the World Cup. So I managed to get my mind right for that game. And of course, I did have some luck that the opening went very well. He fell into basically what I wanted. He fell into what's kind of an opening trap with this queen e7 move. And although I think that his opening choice may be something he'll regret, because he suddenly switched from something that he had been playing the entire tournament and prepared pretty well. And he played against Magnus, for example. And then he switched his opening into something that he wasn't too familiar with, it seemed. So okay, I guess we all have some regrets in this event. Fabi, the end of that second game was one of the finest technical displays that we saw in the World Cup. When you transitioned into the 2 rook and 3 versus rook bishop and 3 endgame, what was your approximate assessment of your winning chances? Were you confident that the trend of the game was in your favor? Was it kind of a 50-50 situation? What was going through your mind when the pawns on the queen side were liquidated? I think it was close to 50-50 in my mind. And I guess in reality, it probably is a draw, but it's kind of concrete. It looks like black needs to get counterplay quickly before I get my king to the king side and play h3.
And that was sort of my feeling during the game, that if I managed to get my king to f2, then probably slowly I'll win this. And I had this alternative, but I didn't want to dwell on it too much, to play a3 to keep the a-pawns on the board. And I calculated that for a bit, but then I thought he puts his rook on a5, and I didn't see how to make progress there. So I kind of took, let's say I made a judgment call, which was, I'm not 100% sure I'm going to win this, or even like 70 or 80% sure, but the other one I felt like I probably wouldn't win. That was my feeling, which might have been wrong. It's hard to say, of course. Basically, in hindsight, of course, you might either look like a genius or like an idiot with these decisions. But it was sort of a decision I took in the moment, and it worked out. Fabi, yes, we were completely stunned by your wonderful technique there. And if I already pulled up the game, if you want to share with us some of your key moments in that end game, then we would be very happy to make that happen. Yeah, I think that bishop b5 was a very serious mistake. I actually blundered bishop d7. If we go like way earlier in the game. And so when I played bishop b5, suddenly I see that he plays knight e3, bishop d7. And then I was like, I've ruined all my winning chances. And while he was thinking, I saw this rook e1, so I was able to kind of compose myself and play it very quickly when he played this. But I had completely missed this move bishop d7 when I played bishop b5. So it's very lucky I have rook e1 here. Then I thought that his move dc3 was a tremendous mistake, because if he plays, for example, bishop to e6 or bishop f5, I don't know if it matters too much. I need to take on c6, and I don't get the bind that I get in the game. So let's say take, rook takes, rook d4, rook c3, king b2, and rook to c7, or rook to e3. I'm not sure if it matters too much. Like, of course, I have decent winning chances here, but it's probably closer to a draw. That was my feeling. While after dc3, I felt like I'm probably borderline winning. That was just my instinctive feeling, because my rook on d6 is so it's just suffocating his position. He can't break free. Like after a6 bishop a4, I think rook e3 is actually a mistake, but I only heard that after from my second, that rook d5 and rook c5 is probably just crushing. And then yeah, at this critical moment was a3. It was a very critical decision, and I don't know if I took the right one. Like if I play a3, bishop d5, I spend maybe like 10 minutes calculating this, rook d8, rook b7, because my rook on d6 has to go, it can't stay there. So rook c3, rook b5, I think is completely forced. And rook a8, rook a5. And I didn't really see what I'm doing here. His rook is ideally placed there. If the rook is on b6, then eventually I kick it off with like a4, a5. But on a5, it both defends and attacks, and like I can't get my king into the game in any meaningful way. So I have to maybe play rook b8, rook b4, but I even wasn't sure about rook b5. So this is why I didn't go for this, although maybe it's winning. It's, of course, very complicated endgame, which is on the borderline of losing for black, but if it's a draw, it might be an easy one to hold. And then yeah, I was very happy once we traded all the pawns, that he let my king get to f2. I was very relieved, because I thought I'm not really coordinated. And okay, I kind of know a bit more about this endgame now because I checked it, but like at some point probably g4 was holding, like after probably king c3 or Fabi, just one little question, because while we were watching the game, we felt like you were very relieved that Ninja did not retreat his rook to e3. Was our feeling correct, or how did you sense this moment? I was a bit surprised, but I thought I can probably play rook f2 here. It was my plan. And then king c2, king d2. But yeah, my king is, like, I'm not coordinating so easily. On the other hand, I felt like he either goes for a pawn break or slowly I'll get my king there. So I was kind of worried that he would go for something like h5 here and try to get counterplay with g4. It's hard to say, of course. It's probably a draw. But from a practical point of view, it's probably 50-50. I mean, it's a very, very difficult endgame to assess, I have to say. Uh-huh. Once you got your king to g3, is that around the point that you intuited the correct plan of h4 and then pushing your f-pawn up? Was it at the moment you played king g3, or did you have that circling around the back of your head as you were in the process of navigating your king to the ideal square?
Well, my first plan was to get my rooks to the 8th and then play rook g8, rook h8, rook g8, and he wouldn't have a way to defend that h pawn. But then I forget what I played here, or what he played. He played king f6 at some moment. Maybe he was here. Yeah, and then I started to think like rook d8. He plays h5 and rook g8. There's bishop f5, and okay, it turns out that probably if I provoke h4 and then bring my rook over again, so at some point I get both my rooks to the 5th rank, and then g5 becomes kind of untenable, which is like strong engines eventually say white wins by provoking h4. But I couldn't really judge this in the moment, because I thought maybe yeah, now it looks kind of like I probably do win this g5 pawn because it's too weak. So maybe I should have gone for this plan, because in the game it was still very tricky if he hadn't blundered at the last moment. If he had played rook d1, from a practical point of view, I don't think it's like 100%. Maybe it's 80% that I win. It's objectively winning, but it's not 100%. So yeah, rook c6 was a relief, of course, at the end. But I started to feel in his body language that he had given up hope that he was going to survive this endgame. Oh, sorry, rook c1 here, yeah. Because the rook endgame, I guess, is a draw. It's very, very close, but it's kind of miraculous for black that you can play rook b6, king g7, f5, king h6, and somehow it's not winning. But it does appear that this is a draw. It's insane. And so I have to find some other way. Because yeah, king h4 and rook f1, maybe rook h1 also, but rook king g5, rook f2. I like somehow he holds it together. g3, rook f3. It's crazy. Yeah, it's yes, it's it was close. it was a miraculous move pair move defense. Everything else was losing for black. Yeah, this is. But of course, these rook endgames, you don't want to take your chances in a must-win game. Like you miss one thing and then it's a draw. Yeah, you want to savor the opportunity to try many different attempts. You finally converted that position with some beautiful tactical play in the end, Fabi, and then obviously you have the tiebreak. Did you already feel after you won that second game like a major obstacle had been surmounted? Did you feel a shift, as you said, in Nijat's body language and in his level of confidence as you started the rapid segment? Yeah, I have to say I did feel very confident for the rapid tiebreak. It was not even so much about getting back into it, but just like suddenly my play felt a bit lighter, and I felt just good about my chess again, which like after the first game, you can start to feel like you basically can't play chess anymore. You need to quit or something. So I started to feel a bit better about how I'm playing, and yeah, and then the games went very smoothly. I was pretty happy with how the first game was going. It felt like I got a comfortable position, and I was just like never in any danger. I always had a very nice position. Second game, I also felt like he just took probably the wrong approach. I mean, he was trying to force matters, but in a way which is very dubious. Like I feel like knight g4 is just not a good move, and yeah, of course it's hard to say. Winning on demand with black, it's not like anyone is good at it, and from my own experience, I never really managed to do so. To actually win on demand with black, I can only remember like one case where I've managed to do that against Hikaru in 2020, and one of the first I forget what it was called, but it was like one of the first Magnus tour events. So it's usually you feel like you have almost no chance to come back on demand with black. Yeah, Fabi, we have tons of questions from the audience. I would like to ask one of them. Fabiano, are you happy to qualify for the 2024 Candidates Tournament early, and what it means for you that you are already guaranteed a spot there? Yeah, of course, I'm very happy, and it's definitely a weight off because I don't have to worry about the tour, the FIDE tour, which I was kind of looking at the numbers if I, let's say, have a chance there, or the rating spot, which is a complete toss-up, because okay, it's one list, so it's not even. And very many of us are like very close in rating. Like I guess I'm a few points higher than Hikaru, and he's a few points higher than Ali Reza. So I don't have to worry about that anymore, which is definitely a weight off, and I can focus on trying to prepare and hopefully do better than I did last year. Mm-hmm. One more question from classical pre-mover Fabi. If you could only choose one game this tournament to go into Fabiano Caruana's best game collection, which one would it be, and what made you the proudest about that game? Maybe my game against Duda. Putting you on the spot here. I feel like my game against Duda is probably the one that feel was the highest quality.
and winning with the black pieces against such a strong player also doesn't happen every day. And I feel like once I got an advantage, I really like I converted it very precisely. So I'm quite happy with in general, my classical play. Like at some point during the tournament, like in the middle, from let's say the match against Ray to the match against Lanier, I felt like more or less okay against Lanier. I was in big danger, but more or less my play was a pretty high quality. And then at the end, like I think the classical match against Pragg we were playing pretty well in classical, and yeah, it was a close match. Of course, he's such a tough opponent. I never thought that it would be an easy match, and it proved to be very, very difficult. So, I mean, I'm in general quite happy with my result and my play, even though there was some shaky moments for sure. But it's hard to get through a tournament like this without shaky moments. Yeah, talking about youngsters, another question from Randy. Are you feeling a real generational change, and are you looking up to facing the youngsters more often? I guess we know what the question is about. Yeah, it's funny because I remember when I was in their position, like if we go back 10 years and you remember, Peter, how many games we played when I was around their age, and you beat me most of the time as well. And so now I'm on the other side of it. I'm kind of the old guy compared to them. Of course, I'm not. Let's say I'm not an old guy, but of course these young players who I'm let's say 10 or 12 years older than, they're already playing at the level of top grandmasters. I mean, if you like, of course, maybe there's still some qualitative difference between, let's say, Anish or Wesley or some of the young guys, but it's a very small difference at this point, and it will probably close completely within a few months or a year because they're improving so rapidly. And I expect already like Gukesh is already 2760, and Pragg will probably be 2750 plus by the end of the year, and possibly also Arjun as well, and possibly also Nihal and Noterbeck, and so there's a lot of really, really strong and dangerous of the young guys. I still don't feel like it's a generation shift because now they're kind of becoming as strong as the best players in the world, but they're not yet to the point where they're like dominating chess or anything. So I still think that will that's still quite a long road ahead before they become, let's say, they replace us or anything. But yeah, it's also exciting to see because they're I mean, they're very interesting players. They're very good, and I like playing against them. You know, I've played against some of the same guys for the past decade. I played like a million games against Wesley, Hikaru, Magnus, and so on, and now I'm going to be playing quite a bit against a new generation, which is very exciting. Well, it's an exciting time to watch chess. And big reason why, Fabiano, is your resurgent form. We want to congratulate you once again on an amazing performance, a third place finish. Obviously, best of luck in the candidates tournament. And we really appreciate you coming on and offering your insights. We will let you take your much deserved rest and safe travels back home from Baku. Thank you. Như vậy là vừa rồi là phần phỏng vấn với Fabiano Caruana. Tiếp theo sẽ là phỏng vấn với nhà vô địch Magnus Carlsen sau khoảng 4-5 phút nữa. Chào Sơn Hải Nguyễn, hôm nay thì hai trận đấu đều kết thúc khá nhanh. Carlsen vô địch và Caruana về thứ ba.
my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. Chào Minh I Vui. build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Đây là phỏng vấn với nhà vô địch Magnus Carlsen. Welcome back to the 2023 World Cup. And we have the man himself, the 2023 World Cup winner, Grandmaster Magnus Carlsen, is here in the studio to offer his insights on an incredible run. Magnus, this is the final feather in your cap. We congratulate you warmly on an amazing final match against Pragg. First things first, there's already a lot of buzz over the tweet that you put out shortly after winning. That tweet contains a GIF. We're going to play that tweet here really quickly for the chat. Let me start by asking, can you elucidate the deeper meaning behind that tweet and that GIF? Yeah, I told my social media guy, like, I don't want to jinx this too hard. I told him yesterday, like, I don't want to jinx it too hard, but I've been thinking that this is what I want to post if I win. So I think it's kind of self-explanatory in a way. Yeah. Let me ask a slightly more philosophical question, Magnus. This is, of course, the final feather in your cap. You've now won every significant chess tournament at least once, including the World Championship, of course, and now the World Cup. Does this victory in any way change your relationship to classical chess, and does it change your motivations and desires as you continue your chess career and your focus? That's a very good question. Maybe it changes something a little bit with regards to the World Cup specifically. I wouldn't say it increases the chances that I'm going to play this event again. That's for sure. Apart from that, I think that it already, like, at least for a bit, maybe for a year or so, I've felt that I'm only really playing classical chess on sort of special occasions, either because it's at home, like in Norway chess, or it's a massive tradition like Tata, or it's either for for family or for social reasons that I play. And yeah, I think in terms of the World Cup, winning the World Cup wasn't really a thing for me before 2017. And after I did so poorly, I was thinking that I cannot let this be my legacy from the World Cup. And so I felt that I corrected quite a bit of that in 2021 when I had a very good event. I was third, winning 6 out of 7 matches, and I won a lot of classical games there as well. And I didn't have any particular plans of playing this year. To be honest, I mean, I did have other plans during the event that fell through, and so I only really registered at the last moment after Nova Chess, when the other plans had fallen through, and then it was maybe a bit of an emotional decision after Norway Chess, thinking that I played so poorly now in classical. I don't want to like, I don't want to let that be the impression of me in classical. So let's play something else, try and give a better account of myself, and to be honest, I was regretting the choice a little bit along the way, because I was thinking, like, coming up to the tournament, that I didn't particularly want to play, and I even expressed it during the event that I wasn't really sure what I'm doing here. But
yeah, of course, as the tournament went along, it was clear that the only goal here was to win. Like, I could have a good event again, but really the only thing that would, to any extent, satisfy me is winning the event. And I don't think that's necessarily a good attitude to have, but that's what I felt. And yeah, now that I've done it, I can relax a bit. Yeah, Magnus, let me also enter the stage. First of all, a very big congratulations. I understand what it means to you winning the World Cup, the only missing title. And my very first question is that giving up the classical title last year, did this added the pressure that now that you play the World Cup, you have to win it at all cost? I think to some extent, it does add a bit of pressure, but I felt like what was adding more pressure is that I've done so poorly in classical recently. Like, even if I was not world champion, if it was very clear from my results in classical chess that I'm still comfortably the best player in the world, then yeah, to be honest, I wouldn't have played here. So yeah, that's that did. I think it was more my poor results in classical this year that gave me some pressure and led me to play here more than the world championship title, or lack thereof. And my follow-up question would have been that you have faced tons of brilliant youngsters. What is your take on Vincent Keimer, Gukesh, and Praggnanandhaa? It was sensational what we have witnessed during the World Cup. Yeah, it's a little bit funny that I faced almost zero like players in their prime. I played Turkey, and then I played three youngsters. So obviously they are very, very strong. I think I was lucky that I feel like I had by far my best day and game of the event against Gukesh on the first day. I think otherwise that match would have been extremely tough. As for the others, they're very, very strong. Vincent pushed me the hardest. He was one move away from eliminating me and leaving everything else moot. So I think they're all very, very good. Gukesh is clearly the strongest classical player right now. And then you have Pragg and Abdusattorov, who are really strong, but also mentality monsters. And then I think on a tier slightly below we have Vincent and a few others. But what I think is very clear is that chess is in good hands for the future. I think this generation of players born from 1990 to 94 really have dominated for a long time, and finally now with these youngsters born 2003 and after, we have sort of a generation that's worthy of successing us when the time comes, and the time could be fairly soon. Magnus, let me put one personal curiosity to bed. Back to your match against Vincent, where you had that very impressive endgame conversion in the second game. So 2 related questions. The first, I'm assuming that you spotted knight takes c4 the moment that you allowed bishop takes c3. So my first question is, did you in fact see that during the game? And sort of what goes through your head as you're waiting for Vincent to make the move? And then related to that, at what point in that game did you start believing that
you had a serious chance of coming back? Was it the moment that he took your queen on c3? Well, first of all, my move a3 was incredibly stupid because there was really no upside to it. I could have made a move like bishop g3, instead kicking the queen away, and then played a3. I think it just speaks to the fact that it's really, really hard to play for a win on demand. And I know that I'm usually not in the right state of mind when I do, and I usually play significantly worse. And I think that's how you make these sorts of oversights, that you sort of tense up and you start to think about the result rather than the process. And I mean, I've been around for a long time, so I know these things, but it's still kind of hard to do. As for the moment itself, as I explained another time, he flinched a bit when I played a3, which is usually a tell that you've done something wrong. And then, of course, I spotted the trick immediately, and I thought I was out of the tournament. In terms of when I thought I'd get chances, I thought when he chopped off my queen, that was such a huge relief, and I thought at that moment that the endgame was a bit better for me. It took me just a little time, though, to realize that even the endgame is pretty much unwinnable, which just speaks to how poor a move a3 was. And then for the next few moves, I was really just trying to play a bit psychologically. I was seeing that he was a little bit tense, a little bit nervous. Like, some of his moves were, I thought, overcautious. So I thought I should try and give him as many choices as possible. And he was clearly hesitating, for instance, whether to play a5, which is more or less forced me to play a4. And I very much understand why he wouldn't do it, because it looks like the structure is closed, and there is some potential for white to get the knight to b5, and then afterwards start moving on the king side, and you sort of feel that you're just gonna have to wait. And I think, like, move by move, it's not realistic that I can get these setups, but I think he just didn't want to clarify that situation immediately. And once I got in the break f4, e5, I really started to believe. And there, after the time control, even though I thought the position was obviously still a draw objectively, I had a pretty clear target to push the a pawn. It was hard for him to create real counterplay on the king side, because it was just really slow. So I thought he would have to find a way to hold rather than to get serious counterplay, and that's very unpleasant psychologically. So I felt from that moment on, I felt really calm. I thought, as long as he cannot force the draw or get obvious counterplay, then I should eventually get winning chances. So, the rest, I guess, is history. Yeah, Magnus, one thing about today's rapid match, we have heard that you had food poisoning, you have been suffering the last couple of days, but yesterday you shocked the world by playing on the CCC qualifier. You have played 8 games
That kind of, and you scored 7.5 points against incredible players. That was kind of a clear statement for the chess world that, yes, I'm ready to fight. What were your thoughts by playing that qualifier? Well, first of all, apologies to the players whom I beat and may have taken some chances away. I really just wanted to play a few games to warm up. As I've spoken about before, rapid chess is a mix between classical and blitz. So getting some blitz warm up, I thought would be good. And I also wanted to see like if my brain actually works, and thought the answer was kind of, because even though I had a good score, even though I had a good score, the games weren't so good, and there were several reasons why I quit when I did. First of all, I could see that, well, my level was not so good, but it was okay. I'd sort of gotten the answers I wanted. I didn't want to exhaust myself, and I knew soon as I started to lose, I would get pissed. So I thought, let's leave it at that with some good warm up. Magnus, another feature chat question that I'll piggyback off of from Harry Osborne 72, who's asking about your mentality going into the Speed Chess Championship. And on top of that, you've been playing online tournaments on chess.com regularly, from Title Tuesdays to the Bullet Brawls, unfortunately for some of us. Just kidding, of course. Could you tell us your favorite regular online event? Is it the SCC or is it something else? And these days, what is your preferred time control online? Yeah, I would say the Speed Chess Championship is, it's by far my favorite event on chess.com. I really think that is, it's sort of the pinnacle of speed chess, really, and it's the tournament that shows who's who. So I'm excited to be participating in that again, and try and do even better than last time. One question from the chat as well. Magnus, could anything change your mind to play in the World Championship if the format changes? From Phantom Lova. I think specifically the games would have to be shorter. If I were to, let me preface this by saying that I'm not intending to put any pressure whatsoever on FIDE or trying to change the format. This is just my thoughts and my opinion. The one non-negotiable point for me, if I ever were to play the World Championship again, is that there would have to be more games and shorter time controls. And I think specifically 2 games in a day is it's very, very interesting. And then time control could be, for instance, an hour per player, and then some increment at some points. So with the classical time control, I think there is just no way that I'm returning to the World Championship. That's unambiguous enough, Magnus. We appreciate your insights. I think it's time for us to let you off for your well-deserved rest. One more massive congratulations on your first World Cup victory. And thank you so much for offering your insights and your thoughts here in the studio. Thank you, Magnus, and congratulations. Yeah, thank you guys so much. You do an awesome job. And I've enjoyed listening to you guys a lot on the rest days I've gotten, or the tie breaks rather. So keep up the good work, and the thanks to everybody who's watching us as well. Much appreciated.
Thank you. That means a lot. Ok. Ok, bài Hùng Kin vừa vô địch giải 3+1 câu lạc bộ Hakoza trên chess.com với 5/6 điểm. Về nhì là Tùng Đỗ 1, 4,5 điểm. Infinity Theory 4/6, xếp thứ 3. Phần đầu cuộc phỏng vấn thì mình vừa đi ăn cơm. Không biết là Carlsen đã nhận cúp hay chưa. Ở phần cuối thì hôm qua ở vòng loại Speed Chess Championship, Carlsen có thi đấu vòng loại dù anh đã được mời tham gia vòng chung kết, nhưng hôm qua đánh vòng loại cờ chớp. Đó là một màn khởi động cho hôm nay và chiến thắng trước Praggnanandhaa, vô địch. Một câu hỏi nữa dành cho Carlsen đó là liệu anh có quay lại đánh giải vô địch thế giới, tranh ngôi vua cờ? Nếu thể thức thay đổi hay không thì Carlsen có nói là với thể thức hiện tại 14 ván cờ tiêu chuẩn thì chắc chắn là Carlsen sẽ không quay lại. Carlsen chỉ có thể quay lại nếu thể thức chuyển sang đánh cờ với thời gian ít hơn, như là cờ nhanh, cờ chớp, có thể là 2 ván trong một ngày. Ok. Chắc là tí nữa là Magnus Carlsen sẽ đi nhận cúp. Để mình xem còn gì nữa hay không. Có biết nha Hùng Nguyễn. Đoạn cuối thì Carlsen có nói là vào ngày nghỉ thì hay vào xem Hakoza với các ván Tiebreak, và thấy rất nhiều bạn Việt Nam yêu cờ vua. Magnus Carlsen không nói như vậy. Thực ra thì Carlsen khen hai bình luận viên của Chess.com, Chess24, đó là đại kiện tướng Daniel Naroditsky và đại kiện tướng Peter Leko. Carlsen vào ngày nghỉ thì anh nói là anh xem hai bình luận viên này và hai bình luận viên này làm việc rất tốt, là xem rất là thích thú. Ngày mai hình như là không có giải gì. Không biết là mai còn có gì để like hay không. Ngày mốt thì sẽ có giải cờ nhanh vô địch thế giới. Trong đó có sự góp mặt của hai kỳ thủ
vừa kết thúc World Cup hôm nay, đó là Praggnanandhaa và Fabiano Caruana. Ok, để xem Danja với Leco nói gì. Have a very pleasant rest of your day. We hope to see you for the next World Cup and for a tournament very soon. We'll leave you with a few highlights. Goodbye. Goodbye. Goodbye Danja và Leco. My guess is that he hasn't yet fully recovered. Otherwise, Ok, như vậy là buổi trao giải cho bạn mở rộng có lẽ sẽ diễn ra sau đây, nhưng mà sẽ không trực tiếp. Chắc là mình sẽ tạo thêm một giải nữa cho mọi người trên chat.com. Các bạn chơi bây giờ bây giờ chơi cờ gì? Bây giờ mới 8 giờ tối. Có chơi cờ lâu lâu hay không, 10 phút hay là gì? Hay là chơi nhanh? Ai chơi thì bình luận nào. chín sáu mươi nhưng mà là mấy phút? Hai ý kiến từ Nam Thần và Quốc Nia 5. Inlit thì lại 10 phút tiêu chuẩn. Ok, bây giờ sẽ bình chọn. Đầu tiên là 960 hay là tiêu chuẩn? Bây giờ là 8 giờ 01 giờ đồng hồ của mình. Mình đã đặt bình chọn 8 giờ 2 rồi, bây giờ tới 8 giờ 4 đi. 8 giờ 4 phút xem mình sẽ kết thúc bình chọn xem cái nào nhiều hơn. Sau đó thì sẽ tới thời gian ván đấu. Sẽ bình chọn thời gian ván đấu. Các bạn bình chọn ở phần bình luận có cái mình đã vừa đặt câu hỏi. Tiêu chuẩn đang vượt trội 64%. 60. Khoảng cách rút ngắn 44 và 56.
Đồng hồ mình sắp tới 8 giờ 4 rồi. Ok, để 8 giờ 4 theo đồng hồ của mình. Tiêu chuẩn nhiều hơn. Bây giờ sẽ là thời gian của ván đấu. Tám giờ 5, bây giờ sẽ tới 8 giờ 8. Đang có 4 sự lựa chọn là 10 phút, 5 phút, 3+1 và 1 phút. Các bạn muốn chơi cờ 960 thì có thể là bữa sau. Hoặc nếu hôm nay mà còn thời gian thì sẽ tạo được 960 luôn. Để xem đã. Bây giờ còn có bình chọn là tính hay không elo nữa. Ok, tí nữa bình chọn. Một phút lại đang nhiều nhất. Wozniak thì không tính. BW tính. ZK tính elo, không thì có chích vào. Mười phút và 1 phút đang bằng nhau. Mà 3+1 mới chơi phải đúng không? Đúng rồi, quên mất, 3+1 mới vừa chơi xong. Tám giờ 7 rồi, đồng hồ của mình. Sắp hết thời gian bình chọn. 1 phút để đang dẫn đầu. Tám giờ 8 và đang bằng nhau. Thêm 1 phút cuối, 8 giờ 9 đi. Thì thời gian bù giờ bằng nhau rồi. Cái gì vậy? Có thêm một lượt bình chọn nhưng mà 10 phút với 1 phút vẫn bằng nhau. Như vậy là bình chọn cái khác.
Bình chọn cực kỳ căng như các ván cờ vậy. Như vậy là 1 phút và 10 phút bằng nhau. Bằng nhau. Bằng nhau thì chắc là phải tạo 2 cái rồi. Vậy thì chơi 1 phút trước cho các bạn. 1 phút trước đi. Sau đó tại 1 phút nhanh hơn. Rồi sau đó sẽ là 10 phút. Tạo 2 giải một lúc được không ta? Tạo 2 giải một lúc. Nhưng mà sợ đủ người hay không. Để mình thử xem. Tạo 2 giải một lúc. Ok, bây giờ tới phần elo đi. Tám giờ 11 tới 13 đi. Nếu đánh từng giải thì sẽ chơi 1 phút trước. Một phút sẽ nhanh hơn. Không tính elo đang nhiều hơn. Còn 30 giây. Lúc này thì hình như là Clone đã hủy sub hết rồi, hủy đăng ký hết rồi. Kênh mình xuống còn có kênh mình hết 2.000 người đăng ký rồi. Lại xuống dưới 1999. Quá là buồn. Ok, như vậy là không tính alo. 1 phút trước.
Hello Linh. Nãy giờ bình chọn thì sẽ làm giải 1 phút trước, rồi tới 10 phút Khánh Linh. Giải 1 phút đã ghim ở phần bình luận. Không tính elo, cũng là sự bình chọn của các bạn.
Như vậy là giải đấu 1 phút đã bắt đầu. Khánh Linh và Project.
Như vậy là Magnus Carlsen đã nhận cúp vô địch. Tí nữa thì mình sẽ đăng lên ở phần community cộng đồng của kênh YouTube Hakoza. Đúng rồi, Kim Hoa Nguyễn, Carlsen đã vô địch World Cup rồi. Chào Hiền Oanh Huynh, BB I love B đã vào. Chào xe chiếu hết với sự trợ giúp của Tượng. Nói luôn đi Magnus Carlsen.
Giải 1 phút thì chơi Magnus Carlsen. Tỷ 10 phút thì để các bạn thi đấu. Mình sẽ theo dõi. Sorry gì Magnus. Inlit chơi bom cloud. Bom cloud với Linh à. Ok, mình vừa vào. Còn 3 ván. Elo thì quanh quẩn 1.200 thôi. Magnus. Bây giờ vòng tiếp theo gặp ai đây? 0 điểm. Có khi được tặng 1 điểm cũng nên. Biết ngay mà. 1 điểm bỏ cuộc. Vì số người đăng ký là số lẻ, vòng này bạn sẽ không có đối thủ. Chúng tôi sẽ cho bạn 1 điểm tối đa, như thế là bạn đã thắng. Nếu bạn muốn tiếp tục, vui lòng chờ đến vòng tiếp theo. Click vào đây để xem ván đấu hay nhất vòng này. Ok. Phức tài Phan Huynh thì lúc nãy mình chọn là giải tiếp theo sẽ là 10 phút. BB I Love B 2080 đang dẫn đầu.
Cái gì đây? Kiên nói Primu cả trận. Lú luôn rồi. Ồ, gặp Praggnanandhaa này. Cái gì đây? Praggnanandhaa chạy rồi. Linh 6/8. BB I love B 6/7. Và thế là hết cho Infinity Theory. Cái gì vậy? Phỏng mã. À, BB thích mã. Bốn con mã.
gặp KRL 210 Gozo. Chúng ta chờ xem kết quả. Yeah. Đối thủ đã phong hậu. Mình chỉ còn chuẩn bị mắc luôn tượng. Linh và BB. BB đã mắc lợi thế, bị Khánh Linh lắc kèo, nhưng mà Linh hết giờ. Như vậy là ván đá hòa. BB I love B 2080. 7,5 trên 9 về nhất. Khánh Linh 6,5. Xếp thứ hai Trí Kiên 08. 6 trên 9. Bằng điểm với Infinity Theory và Hoàng. Nhưng mà Trí Kiên xếp trên vì hiệu số cao hơn.
thôi tạo giải mới. BB ơi, tạo giải mới đã. Như bình chọn lúc nãy thì bây giờ sẽ là 10 phút. Ok, 5 vòng đấu. Để ghim lên giải ở phần bình luận. Đúng rồi, không tính elo. Rồi chết thách đấu đi. Chơi 1 phút đi Project. Infinity là tuyên bố top 1 giải này.
Giải 10 phút, còn hơn 1 phút sẽ bắt đầu. Ok, vào giải rồi. Ok, project.
Chào Ma Văn. Vinh không chơi à? Không chơi 10 phút à? Gì đây, gì đây? Gì đây, Bin?
Giải 10 phút cũng sắp hết vòng 1. Vẫn còn 2 ván của 10 phút. Thôi ván này xong thì chúng ta quay lại xem các bạn đánh giải. Chào 2 tiếng. Chênh lệch elo cao mà bên mê cờ tướng. Chênh lệch hơi quá nhiều. Ủa sao mình lại nó là hiện đang kết nối.
Ủa, vậy hồi nãy là thắng hay thua ta? Ok, project. Bên bay khỏi giải rồi. Vô danh 1708 đã thắng, có số điểm thứ hai, đang tạm thời dẫn đầu. Ván này thì Kiên đang lợi thế lớn rồi. Ok, BB.
Không biết nữa Nam Khánh Dư. Đây thì chỉ có 5 vòng. Ok, Châu Trân vẫn đang tạm dẫn đầu. Kiên và Khánh Linh cũng đều đã có 2 điểm. Mình vừa đăng hình ảnh của Magnus Carlsen với chiếc cúp vô địch của World Cup ở phần cộng đồng trên kênh YouTube Hakoza. Các bạn có thể vào xem, thích và bình luận. Không, Châu Trân. Lúc này thì BB, Mã và Tượng Q1202 là C. Giải này 5 vòng. Đây là vòng thứ 2.
BB đã thắng. Đây là hình ảnh Magnus Carlsen cùng chiếc cúp vô địch World Cup cờ vua 2023. Mình vừa đăng vào phần cộng đồng community của Hakoza YouTube. Vào like các bạn ơi. Mới có một like. Vào like và bình luận chúc mừng Carlsen. Ok, trở lại với giải 10 phút. Tới vòng 3 rồi.
Vào đầu tư. Đang đi đọc tin tức một tí. Praggnanandhaa. Không biết, thấy cứ tiểu Annan. Không viết được Praggnanandhaa thì có thể viết là Pragg cũng được. Cứ tiểu Annan. Chán. Lúc này thì Chí Kiên 08 dẫn đầu với 3 ván toàn thắng.
Ok, Magnus Carlsen. Magnus Carlsen bị cúp điện. Ok, Châu Trăng. Trắng vừa bỏ hậu và chịu thua. Ủa gì, BB I love B. Elo 150. Elo 150. Chắc là không chơi. Không ha. Không chơi 10 phút. Chơi elo, mấy elo khác thì cao mà. Ok, Magnus Carlsen. Không ăn xe. Dù sao thì bên đen chỉ còn 6 phút, 6 giây. Nếu on, nếu mà cùng on thì chơi project. Ok, Hiền Oanh Huỳnh, BB. Thử là nếu thua dưới 100 elo sẽ như thế nào.
Khi xuống dưới 100 thì không xuống được nữa. Ok. Ok, mới Kim Linh giải mới 1 phút 960. Có ai vào chơi hay không? Ai không đánh 10 phút? Như vậy là hiện tại không không chơi kiểu nhiều giải một lúc được. Mới chỉ có 2 bạn vô. Người chơi không quá đông. Nếu mà 2 giải thì sẽ không đủ. Cái này là tính elo 960. Ok, project.
Đúng rồi, 2 tiếng. Vì có 9 người chơi nên giảm xuống 4 vòng. Ok Linh. Nãy Linh còn định chơi 7 ván. Như đó là Đăng Vũ đầu tư. Ok, bye Linh. Chúc ngủ ngon.
Dẫn đầu sau 2 ván là bông Amser và Hải Tiến 781. Còn đây là ván đấu giữa Dương Nam Khánh 209 và Đăng Vũ cũng 209. Cả hai có 1 điểm. Là Nguyễn Nhẫn. Đây là giải 1 phút 960. Hải Tiến vượt lên dẫn đầu và chuẩn bị vòng đấu cuối cùng. Hải Tiến đối đầu với binh 3 giây 1 mu. Hải Tiến mắc hậu. Binh mắc hậu. Giờ thì mỗi bên còn tượng nhưng mà trắng phong hậu. Chiếu nhưng mà tượng không ăn. Đúng là khi thời gian còn ít thì với những nước chiếu chúng ta có xu hướng là sẽ chạy vua ngay. Dù có quân của mình đang có thể ăn. Kết quả cuối cùng Hải Tiến 781, binh 3 giây 1 mu và bông Amser có cùng 3 điểm, cùng hiệu số. Nhưng mà chess.com xếp hạng Hải Tiến 781 về nhất, binh 3 giây 1 mu xếp thứ 2 và bông Amser vị trí thứ 3.
Trở lại với giải 10 phút. Vòng đấu cuối cùng.
Ok, giải 10 phút sắp hết rồi để xem. Để xem các ván đấu cuối cùng. Như chỉ còn một ván của Kiên. BHBT không phải trong giải, chỉ còn Kiên. Ok, như vậy là kết quả cuối cùng. Chỉ Kiên 08 toàn thắng về nhất GM Lai Jaga Kiên 4/5. Xếp thứ hai hiệu số cao hơn BB iLobby 2080. Top 1 OK 1234 cũng 4 điểm nhưng mà hiệu số thấp nên là top 4.
Chắc là hôm nay chúng ta sẽ nghỉ tại đây. Cũng live gần 5 tiếng rồi. Ý da. Lỡ chuột. Ok, bài đầu tư bài Kiên Magnus Carlsen BW Phương Lan Nguyễn Nhẫn Hiếu Trần Phước Tài Phan Huỳnh Chetka Inlit Hiền Oanh Huỳnh Nam Thần Binh mê cờ tướng Hải Tiến Đăng Vũ Văn Nam Lê Quốc Nia 5. Ok, Linh thì hồi nãy đi ngủ rồi. Ngày mai thì hình như là không có giải. Ngày mốt mới có. Nếu live ngày mai thì chắc là live giải luôn. Live gì đây Hiền Oanh? Lại tạo giải hả?
Thì đây Dư Nam Khánh gặp Tùng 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 Di Hon 202 à. Ok. Đến đây thì buổi trực tiếp các ván đấu Tiebreak chung kết World Cup cờ vua cũng như là trận tranh hạng 3 của mình là Hakoza cũng sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn tất cả các bạn đã đồng hành cùng theo dõi các ván đấu và tham gia vào giao lưu trên câu lạc bộ Hakoza.com. Nếu các bạn muốn giao lưu thì có thể vào câu lạc bộ Hakoza với đường link ở phần mô tả livestream. Và nếu thích video này thì có thể like, chia sẻ, bình luận, đóng góp ý kiến ngay phía bên dưới. Và hãy đăng ký kênh Hakoza để nhận thông báo trực tiếp cũng như là các video mới của kênh. Bây giờ thì chúc tất cả các bạn ngủ ngon. Hẹn gặp lại ở lần sau. Xin chào. Ok, bên mê cờ tướng Kiên Whitney Magnus Carlsen. Ok, Carlsen. Chào tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại. Mình là Hakoza.